Chào mừng đến với tuần thứ tư của lớp học này. Đến giờ bạn đã thấy lan truyền xuôi và lan truyền ngược trong ngữ cảnh của một mạng Neutron với một lớp ẩn duy nhất, cũng như hồi quy logistics. Và bạn đã học về vector hóa và khi nào thì việc khởi tạo trọng số một cách ngẫu nhiên là quan trọng. Nếu bạn đã làm bài tập về nhà của vài tuần trước, bạn cũng đã tự mình triển khai và thấy một số ý tưởng này hoạt động. Vì vậy, đến bây giờ, bạn đã thực sự thấy hầu hết các ý tưởng bạn cần để triển khai một mạng Neutron sâu. Những gì chúng ta sẽ làm trong tuần này là tập hợp những ý tưởng đó lại với nhau để bạn có thể tự mình triển khai mạng Neutron sâu của riêng bạn. Bởi vì bài tập lập trình tuần này dài hơn và có nhiều việc hơn một chút, tôi sẽ giữ các video cho tuần này ngắn hơn để bạn có thể xem qua các video nhanh hơn một chút. Và sau đó có nhiều thời gian hơn để làm một bài tập lập trình quan trọng vào cuối, mà tôi hy vọng sẽ giúp bạn xây dựng một mạng Neutron sâu mà bạn cảm thấy tự hào. Vậy, mạng Neutron sâu là gì? Bạn đã thấy hình ảnh này cho hồi quy logistics và bạn cũng đã thấy các mạng Neutron với một lớp ẩn duy nhất. Vì vậy, đây là một ví dụ về một mạng Neutron với hai lớp ẩn và một mạng Neutron với 5 lớp ẩn. Chúng ta nói rằng hồi quy logistics là một mô hình rất nông, trong khi mô hình này ở đây là một mô hình sâu hơn nhiều, và nông so với sâu là một vấn đề về mức độ. Vì vậy, một mạng Neutron với một lớp ẩn duy nhất, đây sẽ là một mạng Neutron hai lớp. Hãy nhớ rằng khi chúng ta đếm các lớp trong một mạng Neutron, chúng ta không tính lớp đầu vào, chúng ta chỉ đếm các lớp ẩn cũng như lớp đầu ra. Vì vậy, đây sẽ là một mạng Neutron hai lớp, vẫn còn khá nông nhưng không nông như hồi quy logistics. Về mặt kỹ thuật, hồi quy logistics là một mạng Neutron một lớp. Nhưng trong vài năm qua, cộng đồng AI và học máy đã nhận ra rằng có những hàm mà mạng Neutron rất sâu có thể học được mà các mô hình nông hơn thường không thể. Mặc dù đối với bất kỳ vấn đề nào, có thể khó dự đoán trước chính xác độ sâu của một mạng Neutron mà bạn muốn. Vì vậy, sẽ hợp lý khi thử hồi quy logistics, thử một và sau đó hai lớp ẩn, và xem số lượng lớp ẩn như một siêu tham số khác mà bạn có thể thử một loạt các giá trị và đánh giá trên dữ liệu kiểm định chéo hoặc trên tập phát triển của bạn. Nói thêm về điều đó sau. Bây giờ chúng ta hãy xem qua ký hiệu mà chúng ta sẽ sử dụng để mô tả các mạng Neutron sâu. Đây là một mạng Neutron 1, 2, 3, 4 lớp với 3 lớp ẩn. Và số lượng đơn vị trong các lớp ẩn này, tôi đoán là 5, 5, 3, và sau đó có một đơn vị trên. Vì vậy, ký hiệu chúng ta sẽ sử dụng là sử dụng L viết hoa để biểu thị số lớp trong mạng. Vì vậy, trong trường hợp này, L bằng 4, và đó là số lớp. Và chúng ta sẽ sử dụng n mũ L để biểu thị số nút hoặc số đơn vị trong lớp viết thường L. Vì vậy, nếu chúng ta lập chỉ mục này, đầu vào là lớp 0, đây là lớp 1, đây là lớp 2, đây là lớp 3, và đây là lớp 4, thì chúng ta có, ví dụ, N1, đó sẽ là cái này. Lớp ẩn đầu tiên sẽ bằng 5 vì chúng ta có 5 đơn vị ẩn ở đó. Đối với cái này, chúng ta có N2, số đơn vị trong lớp ẩn thứ hai cũng bằng 5. N3 bằng 3 và N4 là N viết hoa L, số đơn vị này, số đơn vị đầu ra này bằng 1 bởi vì ở đây L viết hoa bằng 4. Và chúng ta cũng sẽ có ở đây rằng, đối với lớp đầu vào, N không chỉ bằng Nx bằng 3. Vì vậy, đó là ký hiệu chúng ta sẽ sử dụng để mô tả số lượng nút chúng ta có trong các lớp khác nhau. Đối với mỗi lớp L, chúng ta cũng sẽ sử dụng AL để biểu thị các kích hoạt trong lớp L. Vì vậy, chúng ta sẽ thấy sau này trong lan truyền xuôi, cuối cùng bạn sẽ tính toán AL như là kích hoạt D. Áp dụng cho ZL và có lẽ kích hoạt cũng được lập chỉ mục theo lớp L. Và sau đó chúng ta sẽ sử dụng WL để biểu thị trọng số để tính giá trị ZL trong lớp L, và tương tự BL được sử dụng để tính ZL.
Cuối cùng, để kết thúc phần ký hiệu, các đặc trưng đầu vào được gọi là x, nhưng x cũng là các kích hoạt của lớp 0. Vì vậy A không bằng x và kích hoạt của lớp cuối cùng A viết hoa L bằng y mũ. Vì vậy A mũ dấu ngoặc vuông L viết hoa bằng đầu ra dự đoán để dự đoán y mũ của mạng neuron. Vì vậy, bây giờ bạn đã biết mạng neuron sâu trông như thế nào, cũng như ký hiệu mà chúng ta sẽ sử dụng để mô tả và tính toán với các mảng sâu. Tôi biết chúng ta đã giới thiệu rất nhiều ký hiệu trong video này, nhưng nếu bạn quên ý nghĩa của một số ký hiệu, chúng tôi cũng đã đăng trên trang web của khóa học một bảng ký hiệu hoặc một hướng dẫn ký hiệu mà bạn có thể sử dụng để tra cứu ý nghĩa của các ký hiệu khác nhau này. Tiếp theo, tôi muốn mô tả lan truyền xuôi trong loại mạng này trông như